Xin chào các bạn. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách để làm một cái nguồn súng. Bất kỳ nguồn súng nào cũng được các bạn. Làm một cách rất đơn giản, đó là chỉ thêm cái VR10 kg này vào bên trong mặt của nó tại một vị trí thích hợp là nó sẽ thay đổi được điện áp ra từ 0V tới 20V hoặc là 24V tùy thích các bạn. Hiện tại cái nguồn này là 12V vào điện 220V AC mà ra là 12V và dòng tối đa là 1.5A. Nó đang là cấp nguồn cho cái modem Viettel để dùng internet đó các bạn. Và hôm nay mình sẽ thực hiện sự thay đổi này. Trước hết chúng ta sẽ mở cái này ra để thao tác làm như thế nào các bạn nha. Cách mở của nó là rất đơn giản. Ở xung quanh cái nắp đường viền này các bạn dùng cái đục chiếc mỏng này hoặc là dùng đầu mỏng của cái trục vịt led này, các bạn đánh vào đây, đánh đều vào đây cho nó giãn cái búng cái nắp G của nó ra, tức là cái khóa nhựa đó, nó lắp chỉ có khóa nhựa thôi chứ không có keo gì các bạn. Các bạn cứ đánh mạnh xuống, dùng búa đánh mạnh xuống và đánh đều tất cả là nó sẽ ra các bạn. Ở đây mình đã đánh rồi cho nên mình sẽ dùng tay bóc nào ra, tách ra thôi các bạn ạ. Rồi là ra được rồi. Bây giờ chúng ta sẽ quan sát cái bo mạch bên trong bằng cách là cho nó ra hẳn này các bạn ha. Ra hẳn rồi các bạn nha. Đầu tiên chúng ta nhìn là bo mạch này có một cái kết cấu rất là vững chắc, rất là bền, an toàn và mình cảm nhận ban đầu là nó rất là tốt các bạn ơi. Cục nguồn này làm rất là tốt bởi vì nó có dạng những cái kéo trắng này là chống rung động, chống va đập và nó tăng độ bền, tăng tuổi thọ cho cái bo mạch. Nhìn qua là biết là đây là loại tốt rồi các bạn. Và chúng ta có thể tận dụng cái này để làm cái nguồn ra bao nhiêu vôn cũng được các bạn nha. Chỉ cần gắn cái VR nào VR10 kg này vào vị trí thích hợp mà thôi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi các bạn ơi. Tiếp tục các bạn ơi, sau khi mà tháo ra rồi mình đã thấy hai sợi dây nguồn điện 220V AC ra khỏi vị trí này để cắm vào đây cho nó đơn giản các bạn, để thao tác cho nó nhanh hơn nha. Và cái vị trí mà điện 12V DC ra của nó là cái rắc này mình cũng tháo bỏ và lắp vào cái đuôi cắm này để thực hiện cái đồng hồ đo. Cái đồng hồ này các bạn mình sẽ gắn vào đây cho nó đo thuận tiện hơn. Tất cả những thao tác này chỉ là đơn giản làm cho nó dễ quay video thôi các bạn nha, không quan trọng lắm và các bạn không cần làm cũng được, tùy mọi người nha. Và mục tiêu chúng ta sẽ gắn cái VR10 kΩ này vào vị trí thích hợp. Vị trí thích hợp mình nhắc lại đó là chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào âm và dương của tù lọc nguồn 470 25V này. Hai cái tù này mắc song song cho nên các bạn mắc ở đâu cũng được các bạn nha, bên tù nào cũng được hết. Mình nhắc lại, chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào chân âm và dương của tù điện lọc nguồn 470 25V này các bạn. Còn chân số 2, chân số 2 đây các bạn, mình đang nổ sợi dây màu đen này nhé. Chân số 2 là chân giữa. Chân số 2 này mình sẽ hàn vào chân số 1 của con TL431. Số 1 đây các bạn. Số 1, số 2, số 3 và mình sẽ hàn vào số 1 đây các bạn nhé. Còn hai chân tù là ở đây, sẽ hàn qua đây. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu hàn các bạn nha. Mình sẽ phóng to lên tí để các bạn theo dõi hàn nha.
Tư thế hang là như thế này các bạn. Hai chân ngoài của VR là chân số 1 và chân số 3 hang vào hai chân âm dương của cái tủ lọc nguồn. Rồi hai chân ngoài mình đã hang xong các bạn ha. Và chân số 2 của VR hang vào chân số 1 của con ICTL. Rồi tất cả là hàng xong. Và các bạn chỉnh cái này hơi đứng dậy một xíu để các bạn có thể thực hiện thao tác chỉnh con ốc này dễ dàng hơn. Giờ sẽ chiếu gần để các bạn xem là mình đã hàng thành công rồi nè. Và thế là tư thế bắt đầu chuẩn bị cắm điện thử và thụ hưởng thành quả. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cắm điện để thử các bạn. Trước hết mình sẽ cắm cái đồng hồ đo tự làm này để kiểm tra vôn và dòng ra của nó một cách thuận tiện nhất. Và hai cái dây điện này mình sẽ cắm vào nguồn điện 220V AC các bạn. Đã lên 12.4V các bạn. Sau khi mình hang cái VR10 kg này vào vị trí nhất định nào đó, nó đọc là 12.4V các bạn nha. Và mình bắt đầu chỉnh. Mình sẽ cố ý chỉnh để cho nó thay đổi và điều mơ ước là sẽ được như vậy các bạn nha. Bây giờ mình sẽ chỉnh cho nó giảm vôn bằng cách là bằng cùng chiều kim đồng hồ thì nó sẽ giảm vôn các bạn. Các bạn hãy chỉnh vào cái con ốc này các bạn nhé. Dùng cái đầu vịt lép mỏng 10V. Đang là 9V các bạn, 8V rồi các bạn. Nếu chúng ta vặn ngược lại thì nó sẽ lên các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ vặn ngược lại nha, là nó sẽ tăng lên. Bây giờ niềm mơ ước là nó sẽ vượt lên 12V các bạn nhé. Nếu các bạn vặn chậm thì nó sẽ thăng tiến từ từ. Rồi 12V các bạn, bắt đầu vượt lên trên 12V các bạn nè. 13V rồi. Mười 15V rồi các bạn. Các bạn muốn dừng bao nhiêu thì dừng lại các bạn nhé. Rồi, điều mơ ước là 20V rồi các bạn. Rồi, mình sẽ dừng ở đây các bạn nha.
Và mình muốn nhắc nhở các bạn một điều này. Khi các bạn chỉnh lên điện áp cao hơn 12V, cụ thể đang là 21V này, thì các bạn chú ý là cái tù này các bạn phải thay nó lớn hơn nếu các bạn muốn trên 25V nha. Hiện tại tù của nó là 25V 470mm và hai cái mắc song song với nhau. Mình nhắc nhở như vậy các bạn nha. Rồi bây giờ sau khi cắm vào là nó luôn ổn áp các bạn á, dù là mình vặn ở đâu thì mặt này nó vẫn là ổn định, không có thay đổi vôn các bạn. Bây giờ để chứng minh là nó lên cao thì nó có dùng được cái gì không, mình sẽ thắp sáng đèn led này các bạn ơi. Mình sẽ có hai dải đèn led này, mỗi dải là 12V. Bây giờ mình hiện tại mình đang mắc nối tiếp để cho nó khả năng chịu đựng tối đa là 24V và mình sẽ sắp sáng ở mức 21 này các bạn. Ở đằng sau này có cái rắc và mình đã chế sẵn cái đồng hồ này rất là tiện lợi đó các bạn. Bây giờ chỉ việc kẹp vào âm dương đúng của nó thì nó sẽ cấp nguồn mà thôi. Sáng rồi các bạn ơi, sáng rất đẹp luôn các bạn. Ánh sáng này làm cho đồng hồ nó chép, cho nên mình sẽ cho nó hắt về một bên là đồng hồ nó không bị chập nữa các bạn. Dòng tiêu thụ của hai cái này là 0,32A. Nhả ra vốn không thay đổi các bạn, dòng là về không thôi, nối vào rất là chuẩn các bạn á, vốn cũng không thay đổi, rất tốt các bạn. Bây giờ mình sẽ cho nó xuống, giảm điện xuống và mình sẽ cung cấp hai cái đèn led này mắc song song các bạn á, thử xem sao. Rồi bây giờ muốn xuống thì đơn giản thôi các bạn ha. Giờ muốn xuống thì các bạn vặn ngược lại. Rồi mình muốn để 12.0 và hai cái này bây giờ mình lại mắc song song các bạn á. Đỏ vào đỏ, đen vào đen. Và nguồn cung cấp bây giờ cũng là như vậy nha, đen kẹp vào đen, đỏ kẹp vào đỏ. Rất sáng các bạn ơi, sáng rực rỡ luôn, quá sáng luôn. Dòng tiêu thụ bây giờ rất là lớn các bạn, 0,94, dòng tiêu thụ lớn quá, rất lớn các bạn ơi. Mình sẽ nhả ra, nó không thay đổi vốn các bạn á, chỉ có thay đổi dòng thôi, rất là mạnh luôn bạn ơi, thoải mái quá. Giả sử ở đây là 1A, nó cũng gần bằng 1A rồi các bạn nha, và nhân bởi 12V sẽ là được 12W các bạn. Công suất của cái nguồn này đáng thực hiện là 12W. Và nó có khả năng mạnh hơn các bạn nhé. Các bạn có thể cho nó thêm một cái nguồn gì đó, ví dụ mình đang có cái quạt này các bạn ha, mình cho giảm ánh sáng bớt cho nó dễ hoạt động. Mình đang có cái quạt này, mình có thể kẹp thử xem sao. Vừa chạy đen vừa chạy quạt xem sao các bạn nha. Rồi, rất mạnh các bạn, vốn không thay đổi mà dòng bây giờ là vượt lên 1.29A. Mình nhả quạt ra các bạn,
về dưới 1A liền ha. Rất tốt. Các bạn lưu ý là 12.0 này không có thay đổi gì các bạn nhé. Cái điều hay nhất của cái nguồn súng là như vậy, nó rất ổn định. Và các bạn bây giờ muốn dưới 9V, 6V thì các bạn cứ vặn cho nó xuống thôi. Rất đơn giản các bạn ơi. Rồi vậy là mình xin dừng video tại đây các bạn. Chúc các bạn làm thành công nha. Và hẹn gặp lại. Xin chào các bạn. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn. Hôm nay mình có ý định là làm cho một cái cục sạc laptop. Bình thường của nó là ra 20V. Dòng sạc của nó là 3A. Nay trở thành một cái bộ nguồn là có thể chỉnh được ra bao nhiêu vôn cũng được. Cụ thể là có thể chỉnh trên 0V cho tới là 28V các bạn. Hay nói cách khác là từ 0V tới 28V. Các bạn muốn dừng ở đâu các bạn chỉnh đến đó là thành công. Để làm được điều này các bạn cần một cái VR10 key. Ở đây các bạn mình đã hàng vào đây, đúng vào vị trí thích hợp. Cuối video này các bạn sẽ thấy cái hình ảnh mình mô tả chi tiết để các bạn làm theo các bạn nha. Bây giờ mình nói sơ qua, đó là VR10 kilo này có 3 chân, thì 2 chân ngoài cùng là hàng vào âm dương của tù lọc nguồn. Tù lọc nguồn này á, là khi kia nó là 25V 470mW các bạn. Bây giờ mình thay lớn hơn để có thể chỉnh điện áp cao hơn các bạn nha. Lớn hơn là bao nhiêu các bạn? Là 50V 1000 microfarad. Lớn hơn nhiều các bạn nha, để có thể chỉnh được lên tới 28V thì mới an toàn không bị cháy nổ các bạn nha. Còn điểm dựa của cái VR10 kilo này thì các bạn hàng vào chân số 1. Chân số 1 của con chip điều chỉnh điện áp là TL các bạn 431. Mình đọc lại nha các bạn nhé, nó nằm ở trong này nè. TL 431. Mình sẽ để hình ảnh cách lắp ráp ở cuối video các bạn nhé. Thôi bây giờ mình sẽ bắt đầu test thử. Sẽ cắm điện 220 vào đây nha. Mình sẽ cho nguồn điện vào đây. Và mình sẽ dùng cái đồng hồ tự chế của mình cắm vào đây để có thể đọc được cái điện cho nó dễ dàng các bạn nha. Sạc laptop các bạn tháo ra là nó sẽ như thế này. Bây giờ mình cắm điện nha. Nó đã đỏ đèn báo 28V các bạn, chính xác là 28.2V. Bây giờ mình chỉnh để cho các bạn thấy nó thay đổi như thế nào nha. Giờ mình có thể chỉnh thoải mái. Mình sẽ vặn cái con ốc này ngược chiều kim đồng hồ các bạn, là các bạn thấy nó sẽ có tác dụng. Đó, đang xuống các bạn nha. Bây giờ đã xuống 20V là mức điện áp bình thường của tất cả các cục sạc laptop. Bình quân là 20V các bạn. Có cái thì là 19V. Bây giờ mình tiếp tục vặn ngược chiều kim đồng hồ cho nó xuống 12V các bạn nha. Nếu các bạn cần điện áp 12V để làm những việc
quan trọng nào đó của chính bạn thì các bạn cứ chỉnh xuống 12V rồi các bạn. Rất tuyệt vời các bạn. Và các bạn nhớ rằng cái nguồn của laptop này á, là nó rất mạnh, dòng của nó là 3A các bạn. Có khi có loại là 4A, 5A, 6A, tùy cái nhà sản xuất các bạn nghe. Tiếp tục chỉnh xuống nè. Mình sẽ dừng xem 9V. Nếu các bạn cần 9V để làm cái gì đó và tiếp tục bằng nữa thì nó sẽ xuống 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn nha. Rồi bây giờ mình lên lại nha. Để xem cái cục sạc laptop này nó có tác dụng gì khi mà xuống 12V thì mình sẽ dừng ở 12V và lắp một số tải vào cho các bạn xem nó tiêu thụ như thế nào nha. Mình tạm dừng 12.0 ha. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem. Mình có một cái chip code LED trên 10W cũng mạnh lắm các bạn, mà điện áp là 12V, đã mắc tỏa nhiệt bằng hai con ốc nào vào cái miếng nhôm này để bảo đảm an toàn khi mà nó bị nóng các bạn. Và bên dương là mình sẽ dương bên này có dầu dương các bạn, có dầu dương nhé. Mình sẽ kẹp dương vào đây, ấm vào đây các bạn nha. Để cấp nguồn cho nó mình chuẩn bị sẵn một cái rắc điện thoại rồi các bạn. Rắc cắm ở đằng sau này. Cái đồng hồ của mình có thiết kế cái đường ra. Bây giờ mình sẽ để tư thế này nha. Để các bạn có thể đọc được. Sáng rực rỡ các bạn, quá sáng luôn các bạn ơi, rất là sáng luôn các bạn này. Các bạn chú ý này, dòng tiêu thụ là 3A luôn các bạn, 3A này. Áp nó di chuyển xuống không bao nhiêu các bạn nhé. Dòng 3,3A rồi này các bạn, dòng rất mạnh các bạn nhé. Các bạn lưu ý điều này nhé, rất tốt luôn các bạn. Còn chip code LED này quá sáng các bạn ơi. Nếu các bạn muốn dùng cái này để làm đèn LED thì là rất tuyệt vời luôn các bạn. Hoặc là làm đèn pha thì quá tuyệt vời các bạn nhé. Rồi các bạn chú ý cho mình là trên 3A các bạn nha. Điện áp này nó sụt áp không bao nhiêu cả nha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển cho nó lên cái điện áp 24V thì cấp nguồn cho cái gì. Bây giờ tiếp tục mình sẽ vặn các bạn nhé. Cứ chỉnh vào đây con ốc này các bạn, vặn cho nó cùng chiều kim đồng hồ tới khi nào mà nó lên cao nhất 28V chẳng là sẽ dừng lại. Rồi 28V rồi các bạn, 24V các bạn nhé, xin lỗi. Chỉ định của mình không phải 28 mà là 24.
Rồi. Thôi cái dừng ngang 24.0 này các bạn nhé. Và mình đã có sẵn đèn led 12V, mỗi thanh này 12V các bạn. Mình sẽ mắc cho nó nối tiếp đèn này 12 mắc với nối tiếp đèn 12 kia là thành 24V các bạn ơi. Rồi các bạn hãy thưởng thức nha. Cũng như vậy mình sẽ kẹp dây đỏ là nguồn dương, dây đen là nguồn âm. Rồi các bạn theo dõi cái đồng hồ nha, sáng rực rỡ luôn các bạn. Dòng tiêu thụ là 0.48, chỉ là một nửa ampere mà thôi, rất sáng các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ cho cái này nó giảm ánh sáng, nó hướng về bên khác để cái đồng hồ này có thể đọc được dễ dàng. Rồi các bạn quan sát nha, vốn không thay đổi gì cả, dòng là 0.5 tức là một nửa của 1 ampere, rất thoải mái các bạn. Các bạn muốn chỉnh bao nhiêu đó tùy các bạn, từ thấp là trên 0V một tí, ví dụ như 5V, 7V, 8V, 9V cho tới 24V và cao nhất là 28V các bạn ơi, rất là thoải mái luôn các bạn. Vậy thì bây giờ các bạn có dùng đèn hay là các bạn không dùng đèn thì tùy mỗi người. Cũng có thể là các bạn dùng quạt máy, quạt gió, hoặc là các bạn dùng các cái thiết bị máy móc mà dùng điện 12V thì các bạn chỉnh xuống cho 12V và cấp nguồn các bạn nhé. Nói tóm lại là hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cách để làm cho cái cục sạc laptop nguyên của nó là 20V trở thành một cái nguồn có thể thay đổi được từ 0V cho tới là 28V, và các bạn có thể làm việc gì đó đúng yêu cầu của bạn. Chẳng hạn như thợ sửa laptop các bạn, thợ sửa laptop là nó cần điều chỉnh từ 0V cho tới là 28, 30V để có thể chỉnh sửa laptop theo yêu cầu về năng lượng, về dòng điện. Và là cái này rất cần thiết cho thợ sửa laptop các bạn nhé. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục theo dõi cái phần cuối là mình sẽ chỉ dẫn hình vẽ móc cái VR 10 kg như thế nào các bạn nhé. VR này nha. Rút điện ra rồi. Đây là hình vẽ mình mô tả cái cách để câu cái VR 3 chân vào cái chân số 1 của cái con chip điều chỉnh điện áp, gọi là chân hồi tiếp của con chip này các bạn. TL431 có 3 chân 1, 2, 3. Mình đã nối chân số 1 vào điểm giữa của cái VR các bạn. Hai chân còn lại là chân dưới sẽ nối vào ấm tù của tù lọc nguồn, đã thay là 50V 470 microfarad. Chân ở trên thì nối vào dương tù. Giới thiệu các bạn cách hàng là như vậy các bạn. Còn hình ảnh chi tiết thì mình cũng muốn cho các bạn xem, nhìn ở đây các bạn nhé. Đây là chân giữa mình đã hàng vào bên dưới của chân số 1 của TL431. Đây là một chân ngoài, đây là một chân ngoài hàng vào chân âm và dương của cái tù này các bạn.
Sở dĩ mình hang ở bên dưới này để làm video cho nó giới thiệu thuận tiện để các bạn nhìn thấy dễ hơn thôi. Còn khi các bạn làm thực sự thì các bạn phải đưa cái này lên ở trên mặt trên này các bạn nhé, để an toàn bảo vệ và có thể chỉnh được sau khi các bạn cho vào cái hộp này các bạn nha. Rồi mình nghĩ như vậy là đã giới thiệu chi tiết đầy đủ cái cách để làm thế nào mà có được một cái cục sạc laptop có thể chỉnh được từ 0V tới 28V rồi các bạn nha. Video xin dừng ở đây và chúc các bạn làm thành công và đạt được như ý. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin các bạn một like, một subscribe để ủng hộ kênh mình nha. Chân thành cảm ơn các bạn.